Oh, things. Oh, that first. Um, when you click the green flag, I don't know how to press it. The Sprite Nano talks. Uh, then talking. Click on this. This what you need help with. I'm in a presentation. Can you leave my room? I'm presenting. Yeah, it's a bit louder than I expected. Click on one punch. This shows up. And if you type it wrong, Can you see the screen now? yes, I can. I don't. Okay, can you talk now? What do you need help with? Oh, I said I don't need help. Hmm? Well, Con thử nhấn vào châu Á cô xem. Impersonation? I'm trying to move this out of the way. Asia. Which one is Asia? This one is Asia. Former capital when located. Rồi, con nhập thử đáp án đúng cô xem. Con viết sai chính tả rồi. Oh, it has two. There you go. It's then it shows up. It should show up. Yeah. Oh, capital. It's just not showing. Go for it to show. How that happened. It does work. This is what is called. This one. Oh, it's the wrong message. Messed up on one thing. Sao con để cho nhân vật nano nhận tin nhiều thế? Huh? À, cho nhân vật nano để nói đúng sai à? Đúng. Ừ. Con để cái tôi vậy nano làm. Ừ. Thế nhưng mà được rồi. Bây giờ cô mời bạn nhận xét cho cô bài của bạn Hana nào. Bạn nào nhận xét cho cô bài của Hana? Có lẽ là bạn Hana thì chúng ta không giỏi tiếng Việt, thế nên bạn thuyết trình chúng ta cũng không nghe rõ được nhiều đúng không? Nhưng mà qua cái phần thao tác của bạn trên màn hình thì chúng ta cũng hiểu được một chút. Thì bạn nào có thể nhận xét cho cô được bài của bạn? Bạn nào nào? Thế Dũng nào? Thế Dũng nhận xét được không? Con thấy bài của bạn còn lỗi chỗ nào không? I don't understand. Can you repeat? Bạn nào nhận xét cho cô? Nhận xét là gì? Nhận xét có nghĩa là mình Bạn nói tiến bạn cái nói kinh nhanh nghiệm. quá, với lại cô không hiểu nữa cô. Rồi, bạn nói mình không không hiểu hết đúng không?
Các bạn không nhắn lên ô chat cho cô nhé, không nhắn lên ô chat nữa. Cô thấy bạn Hana đã rất là cố gắng, rất cố gắng để bạn hoàn thiện được cái dự án di sản thế giới. Đó, rất là cố gắng, bởi vì bạn không giỏi tiếng Việt thì bạn đã phải sử dụng Google Dịch để mình dịch từ tiếng Việt sang, và bạn đã hoàn thành đến mức độ này là cô đã rất là tuyên dương bạn Hana rồi. Đó, thì có một chút nhầm lẫn ở đây, đó là nhân vật cố đô Huế khi mà trả lời đúng, khi mà trả lời sai thì nhân vật phải ẩn đi nhá. Khi nhân vật trả lời sai thì mình vẫn, cô lại thấy con vẫn cho thu nhỏ về chỗ hình ảnh của châu Á, thì chỗ này con nên chỉnh lại một chút nhá. Rồi, ok.